Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Hồng Nhan Bạc Mệnh của tác giả Oanh Nguyễn. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Lắm lúc Hòa tự hỏi, sao cũng phận đàn bà mà nhiều người họ sướng thế. Còn mình thì mình đúng là hồng nhan bạc mệnh mà. Là Hòa tự nhận rồi bảo với mọi người như thế. Hòa có đẹp không? Đẹp là tùy theo mắt mỹ quan của từng người. Nhất là cánh đàn ông, họ nhìn vừa mắt họ thì họ cho là đẹp thôi. Còn Hòa cứ tự cho là mình đẹp. Không đẹp sao Hòa gặp đàn ông nói chuyện, câu trước câu sau họ đã sán lại gần tiếp chuyện Hòa vui vẻ. Không đẹp sao khi người ta giới thiệu cho Hòa anh nào, nhìn Hòa là anh ấy ưng liền. Còn chị em phụ nữ với nhau, người ta nhìn Hòa rồi nhận xét. Hòa cũng chỉ bình thường thôi, đẹp gì mà cao có 1,5 mét à? Đẹp gì mà mắt mũi miệng chẳng như các cụ tả gì cả. Mày ngài mắt phượng, mặt trái xoan, mũi dọc dừa. Còn bây giờ đẹp là phải đủ tiêu chuẩn 3 vòng, chỉnh khung người mẫu nữa cơ. Khuôn mặt với các đường nét trên mặt Hòa chỉ bình thường, hài hòa. Cơ thể cũng vừa phải, không gầy quá, béo quá. Cũng như mặt không có điểm nào xấu quá thôi. Chứ đẹp gì mà đẹp. Theo kiểu xưa cũng chẳng đẹp, mà theo kiểu bây giờ thì lại càng không phải. Vậy mà Hòa cứ tự nhận Hòa là hồng nhan bạc mệnh. Nhưng đúng, Hòa bạc mệnh thật. Số phận Hòa cứ bị đưa đẩy từ bến đỏ nọ sang bến đỏ kia mà không chịu ngừng nghỉ. Trong lòng Hòa lúc nào cũng như có cơn sóng ngầm âm ỉ trực bứt phá. Người ngoài nhìn vào thì thấy khá là yên ả. Thực ra tâm của Hòa chẳng có lúc nào là yên ả và bằng lòng với những gì mình đang có. Chợ chiều khu công nghiệp Công Nhân hôm nay xuất hiện một kiosk mới mở là hàng quần áo. Người phụ nữ nhỏ nhắn tuổi chừng 40, người đàn ông già hơn phải ngoài hơn 60, dáng cao, thân hình vừa phải. Họ lúi húi dọn hàng, nom họ như hai cha con. Mấy hôm cứ vậy, người phụ nữ mới đến cũng kiệm lời, ngồi nguyên hàng mình. Chỉ là hai gian hàng bên cạnh, thấy có người đến thì hỏi thăm. Lúc đó người phụ nữ mới trả lời. Hàng ngày cứ như thế. Đầu giờ chiều người đàn ông đi xe máy quay tàu màu xanh lá, chờ người phụ nữ đến chợ dọn hàng. Tối lại đến thu hàng trở về nhà. Họ âu yếm gọi nhau là anh em. Lúc đó các tiểu thương trong chợ mới biết đó là hai vợ chồng. Các bà xì xầm. Chồng gì mà già nhỉ? Chắc là tập 2 các bà ạ. Người phụ nữ đó chính là Hòa, cô thôn nữ ít học nhưng lòng lúc nào cũng ước ao. Giá như mình ở thành phố lớn, giá mình được làm chủ một cửa hàng, không phải chân lấm tay bùn, không phải ruộng ao, vườn chuồng. Hòa có biết đâu rằng có những người ở phố lại ước được như cô, lại quay về làng quê thanh bình làm ruộng, vườn, ao chuồng. 16 tuổi, Hòa yêu cũng phải vài ba anh để chọn lọc. Năm 18 tuổi, Hòa lấy chồng. Chồng Hòa khỏe mạnh, hiền lành, chịu khó. Gia đình chồng Hòa căn cơ cũng có bát ăn bát để. Nhà chồng Hòa cũng chỉ có 2 anh em. Bà chị lấy chồng ở xã bên. Chồng Hòa ngoài phụ với gia đình làm nông, còn có thêm nghề thợ xây. Những ngày tháng nông nhàn chồng Hòa đi xây suốt. So với nhiều bạn bè cùng lứa tuổi ở Hòa tại xã, nhìn Hòa như vậy đã là sướng lắm rồi. Mọi thứ đã có sẵn, về chỉ lo làm lo ăn thôi. Hòa thì không thấy thế. Từ ngày về làm vợ điếu tên chồng Hòa, Hòa phải theo mẹ chồng thức khuya dậy sớm hơn ở nhà. Toàn những việc không tên, làm cả ngày cũng không hết việc. Hòa thấy mệt, thấy bí bách vì không được đi chơi bạn bè thoải mái như trước. Bố chồng Hòa hay soi và nhắc nhở Hòa nhất. Hòa sinh con gái đầu lòng, phải làm mẹ đêm hôm thức giấc cho con bú,
chăm sóc, tắm giặt, cho con ăn uống đã rút đi bao sức khỏe, thời gian của Hòa. Lắm lúc Hòa nghĩ, đẻ con khổ vậy mà các bà lúc trước đẻ lắm thật đấy. Ở cữ xong cũng là lúc vào mùa gặt. Hòa tuy không phải đi gặt vì con nhỏ, nhưng phơi thóc, thu dọn thóc, chạy mưa, quét dọn nhà cửa, vườn tược, toàn những việc không tên khác nữa, quấn Hòa suốt ngày đến chết mệt. Làm nhiều tiền chẳng được cầm tiêu thoải mái mua sắm nọ kia, Hòa cảm thấy bí bách. Đấy là nói nhiều công việc thế thôi, chứ thực ra Hòa lười lắm, mấy khi có phải làm việc đâu. Việc đã rồi bắt buộc Hòa mới phải làm. Hòa còn trông con nhỏ nữa chứ. Thóc phơi ra rồi, mẹ chồng Hòa đang ở vườn rau. Cơn mưa hè bất chợt ập xuống, Hòa phải để con nằm một chỗ chạy ra thu thóc. Mới ra thì mẹ chồng Hòa ở đâu cũng đã hớt ha hớt hải chạy về thu rồi. Bố chồng Hòa sức còn khỏe, đi xây như chồng Hòa. Nhiều hôm mẹ chồng mang rau trồng được của nhà ra chợ bán, không kịp về nấu cơm. Điện cho Hòa, Hòa ở nhà trông con mệt ngủ cũng quên luôn. Trưa bố chồng về, nắng nóng, cơm nước muộn, không được nghỉ ngơi để đi làm. Bố chồng cào nhào. Hòa thấy vậy thì mặt sưng mày xỉa. Mẹ chồng trách cứ Hòa. Một lần Hòa dỗi bỏ về nhà đẻ. Nhà đẻ Hòa, mẹ Hòa đã mất, mỗi mình Hòa là con gái. Bố với các anh thương Hòa lắm, bảo nếu có gì cứ về nhà mà ở. Tính Hòa lại ngang bướng, chẳng chịu nhịn lời ai. Chồng đi làm mệt, có nhờ Hòa việc gì làm, Hòa không làm quát lại. Tưởng mỗi mình anh mệt cơ à? Tôi ở nhà con cái, việc nhà còn mệt bằng hai. Chồng Hòa làm phải trèo cao, nắng nóng mắng lại. Bố mẹ chồng dàn xếp bảo, thôi, chồng con nó ra ngoài làm cũng nhiều sức ép, về nhà con nóng tính, con nhịn đi một tí cho êm cửa êm nhà. Hòa cãi lại, bố mẹ lại còn bênh con trai à? Có ai nghĩ cho con không? Vừa trông con nhỏ, vừa bao nhiêu việc nhà, có được nghỉ ngơi mấy đâu, có được đi chơi đâu đâu. Thì ai cũng phải làm việc, có bắt con làm hết đâu. Hòa không thấy thế, Hòa thấy mình thật thiệt thòi nên cãi lại rất hăng. Rồi Hòa so sánh ví von, con Thu đấy to béo, miệng còn hơi méo, đi làm công nhân, lấy chồng ở nhà riêng sướng hơn mình. Con cái cho về ông bà trông, đi làm ăn ngủ chơi thoải mái, chẳng ai làm phiền. Con Hiền lấy chồng ở phố, con gửi trẻ, ngồi bán hàng bệ vệ, ra dáng bà chủ. Lúc đầu Hòa dỗi, bỏ về nhà còn mang theo con. 2 lần sau Hòa không thèm đeo con theo, để ở nhà mọi người trông nom cho biết mặt. Mấy lần đó, lần nào Điếu chồng Hòa cũng sang làm lành rồi đón vợ con về. Lần thì mẹ Điếu sang xin bố Hòa cho đón con dâu với cháu về. Lần này lâu thật là lâu, Hòa dỗi bỏ về nhà một mình, mãi không thấy ai sang đón. 1 tháng, 2 tháng, rồi 3 tháng. Lúc đầu Hòa thấy thoải mái, vui vẻ vì được rảnh cẳng chân tay. Có lúc lại thấy buồn, Hòa nghe ngóng mọi người vẫn lặng im. Rồi xã có đợt lấy người đi làm giúp việc ở Đài Loan. Bố Hòa làm việc ở ủy ban xã, cho Hòa biết tin đó. Hòa vui lắm, như chết đuối vớ được cọc. Đây chính là cơ hội đổi đời cho Hòa. Hòa vừa làm đơn vừa mường tượng, sang đấy mấy năm Hòa sẽ được khối tiền, sẽ giải quyết được bao nhiêu việc. Đời Hòa sẽ nhàn hạ, sẽ sung sướng, chứ đâu phải cắm mặt tù túng mãi ở làng quê, chứ đâu cứ suốt ngày quanh quẩn trong nhà chồng, gơi hàng trăm thứ việc không tên, lại còn bị mắng chửi là làm không nên hồn nữa chứ. Sang Đài Loan biết đâu xinh gái như Hòa lại gặp được chàng Đài Loan đại gia tuấn kiệt. Lúc đó Hòa về làng, họ sẽ lác mắt mà nhìn Hòa cho coi. Nhà chồng Hòa sẽ hết khinh khi là Hòa chẳng biết làm gì nữa không. Đơn của Hòa được chấp nhận, giấy khám sức khỏe của Hòa cũng ok. Chỉ còn mấy ngày nữa là Hòa lên Hà Nội học tiếng. Bố Hòa bảo con gái, bố với mày sang nói chuyện với ông bà và chồng mày bên nhà một câu. Dù sao mày vẫn là gái đã có chồng, là con dâu nhà họ. Hòa ngang bướng cắt ngang lời bố trả lời, con đã làm đơn ly hôn rồi, con chỉ sang lấy chữ ký của anh ta đi cho nhẹ nhàng thôi. Giờ con đi đâu cứ để cháu cho bên nội nuôi.
Sang đấy làm con sẽ gửi tiền về nuôi cháu. Bố không phải sang bên đấy nữa đâu. Không việc gì phải nói khó khăn với họ. Hòa thì nói một thôi một hồi. Bố Hòa thở dài. Thôi thì mày lớn rồi, đủ lông đủ cánh, tự mày quyết định cuộc đời của mày. Bố cũng chẳng sống với mày lâu mãi được. Mọi việc sau này sướng khổ là ở mày. Vâng, rồi sau này bố không phải lo cho con nữa. Hòa đưa đơn cho Điếu ký, cũng chẳng bị gây khó dễ gì. Nhà Điếu cũng chỉ có yêu cầu được nuôi con gái. Hòa học xong tiếng rồi cũng bay sang Đài Loan. Mọi việc diễn ra rất suôn sẻ cho Hòa. Thế nhưng cuộc sống không phải màu hồng, không phải là giấc mơ đẹp. Những gì người ta nghĩ, tưởng tượng về nó chỉ là kết quả đạt được của một số người thành công, may mắn. Có được thành công may mắn đó, người ngoài cuộc cũng không biết được họ đã phải đánh đổi những gì. Mồ hôi, nước mắt, sức lực, nhân phẩm của con người. Người ngoài cuộc chỉ nhìn thấy kết quả, chứ không thấy hết được sức chịu đựng mà họ phải trải qua. Hòa đi Đài Loan, đi làm những việc gì, làm ô xin cho người già trẻ con, phụ bán hàng, đã thay tên, đổi chủ bao nhiêu lần. Hòa kể thì mọi người cũng chỉ biết vậy, chỉ biết kết quả rằng sau mấy năm bôn ba ở nước ngoài, Hòa vẫn thế. Tiền nuôi con, Hòa bảo gửi về, gia đình chồng cũng chẳng nhận được. Về phần Điếu chồng Hòa, sau ngày ly dị để Hòa sang Đài Loan làm ăn đã lấy vợ, ổn định cuộc sống. Vợ Điếu cũng như Hòa, nhưng được đức tính cần cù, chịu khó, thương yêu chồng con, vun vén lo toan cho gia đình, chăm lo cho con cái chồng từ lúc Hòa đi đến giờ. Có thêm một con trai chung với Điếu, cuộc sống ở làng quê đơn giản, đầm ấm, hạnh phúc. Điếu rất hài lòng với cuộc sống hiện tại bên người vợ mới. Vợ mới tên Hiền, đúng như tên của cô ấy, dịu dàng, nhẹ nhàng, hòa hợp với mọi người nhà chồng. Bố mẹ, vợ chồng con cái gắn kết, yêu thương nhau. Điếu thấy trẻ khỏe, hăng say làm việc. Còn Hòa về nhà bố đẻ sau mấy năm làm ăn, bôn ba ở nước ngoài. Hòa ăn diện đỏm dáng hơn trước, nhưng tính cách thì càng khác xưa, lặng lẽ, khinh khỉnh. Những va vấp sóng gió nơi xứ người làm cho Hòa thêm dày dặn của người từng trải hơn. Chẳng biết ra ngoài vậy đã giúp Hòa đúc kết và nhìn nhận cuộc sống theo chiều hướng nào. Hòa cũng ít thăm con gái đẻ vì ngại phải đến nhà chồng cũ, lại phải đối diện với mọi người trong gia đình đấy. Phó mặc con gái cho gia đình chồng cũ. Theo con mắt của Hòa nhìn mọi người trong gia đình chồng cũ, thấy ngột ngạt, tù túng, chứ có gì vui thú đâu. Gia đình chồng cũ của Hòa từ lâu đã quên không có Hòa rồi. Con gái Hòa từ lâu cũng không biết sự hiện diện của Hòa bên cạnh, không có cảm giác ấm áp, gần gũi của tình mẫu tử. Bây giờ gần mà vẫn xa lạ vậy. Hòa lên thành phố, vào làm ở công ty từ sáng đến tối. Hòa tìm kiếm những mối tình mới để ra thời cơ thay đổi cuộc đời. Hòa được một số bạn trai trong đám bạn của Hòa biết được khát vọng của Hòa, đã giới thiệu cho Hòa ông bác trên phố. Ông ngoài 60 xuân xanh đã về hưu. Bạn trai nói: ông hơn em 20 tuổi có lẽ rồi, nhưng vẫn còn khỏe mạnh, phong độ, mọi thứ ông ổn định. Nhà xây 3 tầng, trang thiết bị đầy đủ, có lương hưu. Vợ mất bị bệnh cũng được 3-4 năm. Ông sống có một mình ở thành phố, có 3 con gái. Đứa ở nước ngoài, đứa trên Hà Nội đã lấy chồng. Con gái ông kinh tế vững, lo cho bố một thân một mình ở nhà, cũng mong bố tìm được người bầu bạn. Cậu bạn trai nói một thôi một hồi, tất cả mọi thứ đều ok với Hòa. Hòa thấy là hợp lý, chỉ cần sức khỏe tốt. Còn với Hòa tuổi tác không quan trọng, vì Hòa sang Đài Loan cũng đã biết. Anh bạn nói thêm: với điều kiện tốt như vậy, bác tìm bạn cũng kỹ tính lắm đấy. Cái chính là bác phải ok đã. Hòa nhìn bạn trai băn khoăn: em gái quê, liệu có đạt tiêu chuẩn của ông bác không? Gái phố trên đấy cũng nhiều mà. Những cô trên đó vừa mắt ông thì họ đã có gia đình ổn định hết rồi. Còn những cô lỡ dở nọ kia thì lại không vừa mắt. Anh thấy em là đạt tiêu chuẩn của ông bác đấy. Ông thích gái quê chân chất hiền lành, dễ bảo.
Về hình thức em cũng vừa tầm được rồi. Ưu thế lớn nhất của em là còn trẻ, chỉ hơn con gái ông 1, 2, 3 tuổi. Mà các ông lớn tuổi rồi lại thích các em trẻ cho tươi mới. Ông Vượng được thằng cháu họ Tả giới thiệu cho một cô độc thân tự do còn ngon lắm, thì theo cháu về quê xem thế nào. Nhìn Hòa ông cũng ưng ý ngay. Hòa mặc bộ pyjama ngắn tay, nền ná ở nhà, tóc thề suôn mềm mại ngang vai, nước da trắng mịn, nói năng nhỏ nhẹ, nữ tính. Ông đoán tầm trạc tuổi con gái ông. Ông còn sợ cô ta chê ông già vì ông bằng lứa tuổi của bố cô. Hòa nhìn ông cán bộ hưu trí thành phố có khác, ăn mặc đàng hoàng, lịch lãm, cao khỏe, phong độ, giọng nam trầm ấm áp. Vậy là chỉ vài lần đi lại, ông đã say Hòa như điếu đổ, xin được rước Hòa về dinh. Hòa thì lúc mới đầu để lấy lòng ông, cô cũng trổ hết nữ tính của mình. Ông hẹn đến nhà chơi bao giờ, Hòa cũng quét tước nhà cửa sạch sẽ, gọn gàng. Một lọ hoa mới cắm đề bàn, Hòa trang điểm nhẹ nhàng, cử chỉ nói năng, dịu dàng, từ tốn, trông rất đáng yêu. Ông Vượng gọi các con gái về họp gia đình để tuyên bố rằng ông lấy vợ. Cô con gái ở Đức không về, cũng được báo tin. Ý ông muốn cùng Hòa sẽ ra phường đăng ký kết hôn cho hợp pháp. Trai không vợ, lấy gái không chồng đường hoàng chính chính. Làm mấy mâm cơm cúng tổ tiên, vợ cũ, mời họ hàng hai bên chứng kiến. Nhưng các con ông thấy người ông sắp lấy vợ trẻ, chỉ hơn các cô con gái 1, 2 tuổi. Không biết cô ta là người như thế nào, có thật lòng chung sống với bố các cô không? Không muốn sự việc xảy ra ngoài ý muốn, các cô bảo. Bố cứ làm cơm cúng tổ tiên và mẹ, thiết đãi họ hàng hai bên. Chúng con đưa thêm tiền cho bố sắm sửa thêm cho cô ấy, vậy là được. Còn việc lên phường đăng ký kết hôn thành vợ thành chồng thì bố hãy cứ từ từ. Cứ để cô ở 1, 2 năm xem mức độ tình cảm thế nào đã. Ông Vượng thấy các cô con gái nói có lý, có tình thì cũng vui vẻ nghe theo. Còn Hòa tuy trong lòng rất ấm ức nhưng ngoài mặt không dám biểu lộ gì. Ông Vượng làm cơm cúng và đãi tiệc hai bên họ hàng thật to, dạp cưới hoành tráng, lộng lẫy và một đoàn xe đi đón dâu rất long trọng. Trông không khác gì đám cưới đại gia lấy chân dài. Là các bà đi dự đám cưới, cười đùa nói thế. Hòa được nở mày nở mặt với bà con láng giềng, vui lắm. Ông Vượng từ ngày có vợ mới trong nhà vui vẻ, trẻ khỏe ra bao nhiêu. Thế là ông đã kết thúc những ngày tháng cô đơn của mình. Của đáng tội, lúc trước họ hàng bạn bè cũng làm mối cho ông vài đám trên phố. Hai chị em cô Phương, Liên chưa chồng. Các cô cũng bằng lứa tuổi ông, trông hom hem, cơ thể dẻo dã, nhìn không có sức sống. Ông chẳng thấy có khí thế để mà đến cưa cẩm. Còn cái cô Phượng chồng mất, bán bún, người to béo đẫy đà, da đỏ hồng hào, chưa nói đã cười tít mắt. Cô đấy thì nhiều ông theo đuổi bồ bịch quá rồi, ông không thích. Cuối cùng họ hàng gán cho ông cô em dâu, ở cách nhà ông mấy nhà. Thằng em họ nửa đùa nửa thật, cười miệng rộng đến mang tai bảo ông. Thôi bác còn tìm đâu xa nữa, đức hạnh đủ cả ở đây rồi, mía ngọt đánh cả cụm đi thôi. Em dâu ông chồng mất từ năm nó 2, 3 tuổi, có một con trai. Những ngày giỗ chạp bố mẹ, chú em trai, ông và mọi người tập trung sang nhà nó. Suốt từ năm 2, 3 tuổi đến giờ, nuôi con trai lấy vợ trên Hà Nội. Giờ một mình ở nhà cũng cô đơn, cô nghỉ hưu làm bún bán buổi sáng ngay tại nhà cho bà con xung quanh, cũng vừa đủ sống và vui. Với em dâu ông chỉ thấy lòng thương cảm, quý mến như người thân trong gia đình, tuyệt không có tình cảm trai gái. Hỏi vậy thì làm sao lấy được vợ? Em dâu ông đúng đức hạnh đầy đủ, thờ chồng nuôi con, chịu thương chịu khó. Những nét cam chịu như bám rễ vào khuôn mặt với dáng người cô ấy. Dáng hơi cứng, đi đứng lúc nào cũng thất tả, vẻ mặt buồn khắc khổ in trên khuôn mặt, cười cũng không tươi lên được. Cô em dâu cũng quý mến người anh chồng, thỉnh thoảng sang giúp cô việc nọ việc kia, nhưng đó có khi cũng chỉ là tình cảm của người trong gia đình làm giúp nhau.
Ở Hòa, ông thấy sự tươi mới, trẻ trung, đầy hấp dẫn và lôi cuốn. Hỏi như thế thì làm sao một người đàn ông đã sang sườn dốc của cuộc đời, vắng bóng phụ nữ trong nhà, lại không đổ gục mới là lạ. Ông như lấy lại phong độ thời tuổi trẻ trở lại. Hòa đã đạt được cuộc sống đúng như mong ước, thì trong lòng cũng rất hân hoan và vui sướng. Hai vợ chồng son nhà rộng rãi, khang trang, ngay tại trung tâm thành phố, vài chục mét đã ra đến chợ, vài trăm mét ra đến bệnh viện, bến xe. Ở nhà không cần ra chợ, rau cỏ thịt cá cũng chở đi qua đầy. Có tiền là mua được tất. Mà chồng mới của Hòa không thiếu tiền, tuy không phải hàng ngũ đại gia nhà có ô tô, ô xin, nhưng cũng đầy đủ, với nhiều người đã là niềm mơ ước. Cưới sau Tết đúng vào mùa xuân, vào dịp của những lễ hội, hai vợ chồng Hòa lại sánh vai đi tuần trăng mật các nơi. Sống thế mới đáng sống chứ. Hòa nghĩ, giờ mà ở với chồng cũ thì vẫn phải làm sấp mặt, từng ngày lo cái ăn cái mặc, tiền học tiền hành, tiền mua sắm sửa chữa xây dựng nọ kia. Mà cái tiền của anh thợ xây ráo mồ hôi là hết tiền. Lấy tiền đâu ra mà chơi bời đi chỗ nọ chỗ kia cơ chứ. Ông Vượng có lương hưu đủ sống, con gái thành đạt, sợ bố ở nhà thiếu thốn ngày lễ ngày Tết, còn gửi tiền cho bố luôn. Ông có số hưởng thế chứ lị. Hòa lấy ông, Hòa cũng được ăn theo. Mọi việc diễn ra rất suôn sẻ, tốt đẹp đến với Hòa. Ở nhà hai người ra vào nhìn thấy nhau mãi cũng chán. Hòa muốn đi bán hàng dành dụm ít vốn để dành lúc cơ nhỡ. Chẳng lẽ cái gì cũng ngửa tay xin chồng à? Thực ra ông Vượng cũng chẳng tiếc Hòa thứ gì. Đã mấy tháng trôi qua, nhà Hòa có lễ lạp cưới hỏi ma chay, ông đều chở Hòa về, bỏ tiền túi của ông cho công việc gia đình Hòa. Thế nên lúc Hòa mở lời: "Em đi chợ, thấy ở đây họ bán hàng quần áo đông khách lắm. Em muốn mở một shop quần áo, cho thêm thu nhập cho vui. Ở nhà quanh quẩn mỗi hai người cũng chán. Em được bạn chỉ cho chỗ lấy hàng rồi, tháng đi lấy 1-2 lần, về chỉ ngồi bán thôi anh ạ." Ông Vượng thấy vợ mới thẽ thọt vậy cũng chiều. Hai người đi tham quan khu vực quần áo trong chợ thành phố rồi quyết định: "Anh thấy bán buôn ở chợ lớn chắc mình không kham nổi. Phải mua quầy như mua nhà, tập trung vốn cũng nhiều, lại thuê người trông coi, làm quần quật từ sáng đến tối, rồi lại sổ sách tính toán. Thế thì còn thời gian đâu mà mình dành cho nhau. Em lại xấu đi mất. Anh có để em thiếu gì đâu hả vợ yêu?" Ông cười nheo mắt, lấy tay nhéo nhẹ má Hòa âu yếm. Hòa nhõng nhẽo: "Vâng, em biết mà. Em cũng chỉ muốn ra ngoài làm tăng thêm chút thu nhập, cho anh đỡ phải lo nhiều, được giao lưu với mọi người nữa cho vui. Chứ em cũng sợ tập trung vốn buôn to bán lớn, em không quản lý được ạ. Em chỉ thích bán lẻ hàng quần áo thời trang, cũng là phục vụ cách ăn mặc của mình luôn cho hợp với thời đại. Với lại em cũng thích bán hàng quần áo từ lâu rồi, giờ em cũng muốn thực hiện." "Cảm ơn anh đã chiều em." Hòa vòng hai tay quàng cổ ông Vượng như con gái nhõng nhẽo bố, rồi hôn cái chụt vào má ông. Hòa cười rõ tươi. Ông Vượng vui lắm nói: "Vậy mình đi xem rồi còn 2 chợ. Một ở thành phố bán từ chiều đến tối mịt, một ở cạnh thành phố gần khu công nghiệp công nhân. Bán mỗi buổi chiều, công nhân về chợ rất đông. Anh cũng quen tay quản lý chợ đấy, bảo hắn sắp xếp cho em một chỗ đẹp. Chiều công nhân họ về đông, tập trung bán nửa buổi bằng cả ngày, thế cho đỡ mệt mỏi em à." "Vâng, em biết chợ đấy rồi. Quê em có mấy người mang hàng lên bán ở chợ đấy, nhanh hết, lại được giá nữa. Vậy mình chốt nha anh yêu." Ôi giời, chưa bao giờ ông Vượng được nghe những lời nói thu phục và dễ thương đến như vậy. Hòa trẻ nói những câu anh yêu anh, vâng em nghe đây, hay vâng em hiểu rồi ạ. Cô ấy nhái dài giọng ra, sao mà du dương và dễ thương đến thế. Không chiều cô sao cho được. Hỏi xem mấy bà cô già có nói được như thế không? Hay nói ra xấu hổ ngượng miệng, có mà nói được. Ông Vượng nghĩ thế. Thế là dưới sự sắp xếp đầu tư vốn của ông Vượng, cũng như cách thức lấy hàng để bán do người bạn truyền lại cho Hòa,
Hòa đã mở được một shop quần áo riêng cho mình. Ông Vượng còn cùng Hòa đi Hà Nội sang Nam Định cất hàng về bán. Hòa ra chợ bán, ông cũng đầu buổi chở Hòa ra, cùng dọn hàng, cuối buổi ra thu hàng chở Hòa về. Cô em dâu ông Vượng giờ cũng ra bán bún ở chợ cùng đấy. Chiều công nhân đi làm đói, mệt vào nghỉ ăn uống rất đông, tận tối mịt mới hết khách. Nhìn ông Vượng ngày nào cũng thu dọn hàng đưa đón vợ như vậy, cô ngậm ngùi nói với mọi người: lúc trước chị dâu tôi chẳng được như vậy đâu, cứ cặm cụi làm một mình, lại còn con cái cơm nước nhà cửa. Ông ấy chỉ đi làm mỗi việc ông ấy, chẳng đỡ đần gì cho bà chị. Giờ con cái phương trưởng chẳng được hưởng gì, bà ấy lại mất sớm. Các bà ở chợ cười đùa nói leo vào: chuyện, giờ ông ấy lấy được vợ trẻ chẳng chiều, với lại ông ấy cũng được nghỉ hưu rồi, rảnh rỗi mà. Ở với ông Vượng lâu, Hòa mới thấy hết những tật xấu của ông Vượng. Đúng là khác xa với vẻ ngoài lịch lãm, phong độ lúc trước ông đến nhà Hòa. Ông vừa ở bẩn, lại bày bừa lôi thôi chưa từng thấy. Hôm nào Hòa có việc về quê 1-2 ngày, lên là rõ nhất. Bát ăn ông cứ dồn vào một đống, mấy bữa mới rửa, quần áo mặc để bày bừa. Mùa hè ông đi ngoài trời nắng về vứt cái áo tay dài ở ghế ngoài một cái, quần dài trong phòng một cái, đi đến chỗ nào vứt toẹt vào chỗ đấy. Lâu ngày để quên nó bốc mùi, mới biết là quần áo chưa giặt. Lắm lúc Hòa bảo ông: quần áo bẩn anh cho vào máy giặt hoặc cái chậu, cái mới mặc anh treo lên. Anh cứ để lung tung như thế, em biết cái nào mà giặt, ngửi vào kinh lên được ấy. Đã thế ăn xong có cái tăm xỉa răng cũng cứ nhét lung tung, tay bẩn quệt luôn vào quần hoặc áo, làm Hòa suốt ngày phải nhắc nhở. Lúc đầu ông cười hề hề, sau thấy Hòa cứ lèo nhèo gắt gỏng, ông bắt đầu bực bội khó chịu gắt lại. Mà đồng hồ sinh học của hai người cũng khác xa nhau. Sáng ra Hòa dậy sớm mở tung cánh cửa cho ánh nắng không khí vào nhà. Ông thì không thích vậy, lào bào. Chẳng là buổi tối ông hay uống nước chè đánh cờ. Sáng lại dậy muộn. Lúc đầu hai người còn sánh vai nhau đi ăn sáng, sau này thì chỉ có mình Hòa. Vì sáng ra ông mới ngủ ngon giấc. Ăn uống cũng theo mỗi người một kiểu. Ông thì cứ thích ăn thịt, các loại thịt, thịt lợn, bò, chó, mèo, các loại gia vị hành tỏi, mắm tôm, ớt, lại còn ăn mặn. Hòa đã cho đồ ăn đậm hơn, mà ông còn bắt chế cho ông bát nước mắm. Eo ơi, cái mùi nước gia vị nồng nặc ấy, ông còn tiện tay quệt vào quần áo hoặc rải ra ghế, phát tởm lên được. Hòa lại phải kỳ công lau chùi. Lúc đầu Hòa còn nói nhẹ nhàng, sau Hòa quát ầm lên vì ông cứ tiện tay mãi thế. Bảo bao nhiêu lần rồi, bạ đâu chùi đấy, bạ đâu quệt đấy, hời kinh lên được. Ông sững người nhìn Hòa quát lại. Quên thì mất, từ từ rồi tôi sửa. Sao quát ầm lên như mẹ tôi vậy? Lắm mồm. Hòa đang cơn quát tiếp. Có mỗi cái mồm sao bảo lắm, mà bảo lắm vậy cũng có nghe đâu. Hòa vừa thu dọn, lau chùi vừa lại nhải, ông quát. Thôi thôi, nhức hết cả đầu, có im đi không cho tôi nhờ. Hòa sưng mặt, nhìn cái lông mày rậm trao lại, cái mặt chảy xệ ra đến ghét. Hòa lụng bụng quăng vật mọi thứ lung tung. Ông Vượng đập cái tay choang xuống bàn uống nước, ấm chén va vào nhau rơi xuống kêu loảng xoảng. Ông đi ra ngoài, Hòa được thể càng gào lên, chửi to vì phải thu dọn. Đấy, giờ ông với Hòa cứ khẩu chiến những việc còn con thường ngày như vậy. Hòa thì nói dai, ông thì nóng tính, càng nói càng lên cao trào, không người nào nhường người nào. Nhưng được cái Hòa lại làm lành rất nhanh. Tối đến mọi việc đã xong, tắm gội sạch sẽ lên giường là Hòa lại ôm ông làm lành. Thôi, cho em xin lỗi mà, đừng chấp với em nhá, chấp với đàn bà làm gì. Hòa giúp cái đầu mới gội còn vương mùi hương vào ngực ông. Ông Vượng cũng làm sao mà giận Hòa được lâu cơ chứ. Chỉ bằng vài động tác mềm mại, đáng yêu như mèo con của Hòa, làm ông mềm lòng ngay. Ông khẽ cốc nhẹ tay vào đầu Hòa mắng yêu. Lần sau chừa cái thói nói nhiều đi nhá. Hòa khúc khích cười, ông Vượng lại thấy Hòa sao mà đáng yêu. Ở chợ bán hàng cũng vậy,
Ai mà vào xem không mua, mất công Hòa mời đón, thảo nào cũng bị ăn chửi. Nhất là đầu buổi chưa mở hàng. Lúc đấy nhìn Hòa ra dáng bà chủ đanh đá chua ngoa. Hòa quăng quật quần áo, Hòa đốt vía. Hơ vía hơ vái, vía lành thì ở, vía dữ thì đi, hơ vía hơ vái. Người nào lành tính thì họ bỏ đi, kệ Hòa nói gì hoặc làm gì. Có người nóng tính không chịu được, họ nói lại y như rằng có khẩu chiến, chiến tranh. Lúc đó nom Hòa dữ lắm, sẵn sàng túm tóc vật nhau. Quản lý chợ phải đến, Hòa điện luôn cho chồng yêu ra bênh Hòa nữa. Nếu khách nào xộp trả giá cao mua nhanh, Hòa cũng đon đả, đưa đẩy mời chào, khen ngợi họ lắm. Lúc mới đến, Hòa ngồi thu lu ở chỗ mình, chẳng đi giao tiếp với bạn hàng. Khi họ đông khách, có để nhờ xe sang nhà Hòa, thảo nào cũng bị đẩy xe rồi chửi. Bạn hàng bên cạnh nói lại: đang buổi chợ đông người, cho khách em để nhờ tí, đi luôn giờ. Hòa chu chéo: mày chỉ biết được việc mày thôi, có mỗi cái tí mặt đường để bán hàng, khách mày để nhờ tao bán cho ai? Hòa đẩy xe, thế là chửi nhau. Đến tối ông Vượng ra đón, Hòa lại lôi chuyện ra chửi tiếp. Ông Hòa chẳng biết chửi nhau cái mô tê gì, chỉ gắt gàn Hòa: thôi thôi bà im đi. Mấy hôm nay trong người Hòa khó chịu quá, cứ mệt mỏi không muốn ăn uống cái gì, ăn gì cũng buồn nôn, ngửi mùi thức ăn cũng vậy. Ông Vượng chờ Hòa ra bác sĩ Tư khám. Vị bác sĩ thông báo: chị nhà đã có thai được 6 tuần tuổi, chị cũng 40-41 rồi, cần được ăn uống nghỉ ngơi điều độ cho dễ sinh. Được tin này ông Vượng mừng lắm, mừng cuống quýt lên. Ngoài 60 tuổi, ông lại được làm bố. Ông ước gì ông đẻ được thằng cu con với Hòa. Với vợ trước, ông có 3 con gái đã thành đạt, giờ có thằng cu con thì thật là thú vị. Ông chia sẻ với Hòa niềm vui của mình vậy. Trái với suy nghĩ của ông Vượng, Hòa có suy nghĩ riêng của Hòa. Hòa có bầu, cô thấy rất lo lắng. Thứ nhất, trước mắt nghén bầu làm cho Hòa bứt rứt khó chịu, ăn không ăn, ngủ không ngủ được. Rồi cái bệnh đau đầu tiền đình tái phát làm Hòa nhược cả người. Thứ hai, ông Vượng già rồi, còn sống được bao lâu? Như bố Hòa, hơn ông có 2 tuổi, còn đang bị tai biến liệt nửa người kia. Vậy hỏi nếu đột nhiên ông ấy cũng bị vậy, vì đến tuổi này không ai biết trước được điều gì, thì Hòa lại vừa chăm con, vừa chăm ông như bố già à? Còn tiền nong nuôi con lớn thì thế nào? Tiền lương của ông chỉ đủ 2 người sống đạm bạc, tiền Hòa cũng chỉ đủ chi phí cho Hòa. Ôi nếu vậy thì khổ cho Hòa lắm đây. Hòa càng nghĩ càng canh cánh nỗi lo. Hòa đem băn khoăn của mình lựa lời hỏi ông: anh ơi, nhớ em lại đẻ ra con gái không được như kỳ vọng của anh thì sao? Ông Vượng đang yêu Hòa, muốn gắn bó với Hòa dài lâu nên trả lời: cũng được em ạ, anh rất yêu em nên muốn mình có con cái sẽ gắn kết anh và em thành một gia đình hoàn chỉnh đúng nghĩa. Nếu không đẻ được con trai là số của anh, em không phải nghĩ ngợi gì đâu, cứ yên tâm dưỡng thai nghỉ ngơi đi, làm việc nhẹ nhàng thôi. Vì đến tuổi này anh biết em có thai cũng rất khó chịu trong người. Nếu yêu anh thì hãy cố lên nhé. Hòa còn một đắn đo khó nói nhất, đó là cô muốn nói cây già của ông đang ập đến thì làm sao lo được cho Hòa và con đây. Ông thì đang bị huyết áp cao, tiểu đường cũng đang báo động. Hòa hạ giọng ngập ngừng nói: Nhưng em vẫn sợ, em đã 40 xuân rồi, anh cũng đã ngoài 60, con còn phải lớn, phải ăn, phải học hành nghề nghiệp, gia đình nọ kia. Rồi biết đâu ốm đau không nuôi con được ăn học nên người cho bằng chúng bằng bạn thì khổ lắm anh ạ. Em lo xa cũng phải thôi, nhưng em yên tâm, con còn các chị lớn của nó nữa, các chị sẽ lo cho nó, không để mình em khổ đâu. Đấy em xem, con gái mình nó rất có hiếu, hiểu chuyện. Em là mẹ kế mà nó coi trọng em không khác gì mẹ đẻ đâu. Ngày nọ ngày kia quà cáp đầy đủ, mình có thiếu gì là nó đáp ứng đủ nhu cầu. Cái này Hòa thấy cũng phải. Ngày Tết chị em, bạn bè Hòa ở quê kéo lên đây chúc Tết vợ chồng Hòa, ai cũng tấm tắc khen Hòa sướng, có thiếu gì đâu. Nhà có 2 vợ chồng, các con về ăn Tết có 2 ngày, vì còn phải ở nhà chồng của chúng. Vậy mà chúng mua đủ thứ ngon vật lạ, mang về biếu bố gì ăn còn lâu mới hết.
Có khách quý đến chơi mang ra mời, chia vui cùng với mọi người. Các bác các cô bảo nhau: còn Hòa chuột xa chĩnh gạo rồi còn gì. Đám bạn bè thì trêu: Hòa ơi, trên đây còn đám nào như chồng mày nữa không? Giới thiệu cho tao một đám. Các cô cười phá lên. Có cô còn táo bạo nói luôn: khi nào mày chê chồng mày thì nhớ bảo tao, tao vào cho khỏi phí nhá. Đấy, rồi các cô ôm nhau cười như nắc nẻ. Tuổi các cô mới ngoài 30, đi làm chầy chặt ra, lo gia đình, cho đủ ăn đủ mặc còn vất vả khổ sở. Hòa nghiễm nhiên về hưởng đầy đủ như thế, các cô thấy cũng thèm lắm chứ. Hòa lúc đấy thấy mình thật may mắn và hạnh phúc. Hòa cười mắng bạn: cái con này, ăn thua gì đâu, chúng mày hai vợ chồng còn trẻ khỏe, cố gắng chẳng mấy tí. Đám bạn Hòa nói chuyện cười đùa, đưa đẩy mừng cho Hòa, thế mà giờ đây chẳng ai biết được nỗi khổ của Hòa. Hòa thấy mình khổ lắm, chẳng ai biết nỗi khổ của Hòa đâu. Ở trong chăn mới biết chăn có giận. Tuổi của Hòa đang hừng hực khí thế, để yên không sao, giờ lấy chồng vào lại càng khơi gợi cho Hòa những dục vọng đàn bà. Đã thế ông Vượng chẳng được như ngày đầu ôm ấp cưng nựng Hòa. Người đâu mà hơi tí kêu mệt, tối ngủ toàn quay mặt vào tường. Ông bảo người mệt, sao ngửi hơi đàn bà càng mệt thêm. Người ông cứ rũ rượi lừ đừ. Bạn Diệu ông bảo: ôi giời, sao dạo này tiểu lượng của ông kém thế? Chưa uống mà người cứ khướt ra như uống rồi. Hay là ốm nghén thay vợ đấy? Người nghén mới chính là Hòa đây này. Đang vật vã như chết dở sống dở, còn chẳng được cái ôm. Bảo ông bóp vai bóp chân cho tí cho đỡ mỏi thì ông cũng kêu đau. Thế mà còn xoen xoét cái mồm, bảo đé với đái. Rồi mà đẻ ra một mình Hòa chịu đau đớn, vật vã, chịu nuôi dạy cho mà xem. Chắc cái kiểu đấy chỉ giỏi sõng lưng chỉ tay. Đấy, mấy bữa nay nhờ cắm cho nồi cơm, kho cho nồi thịt cũng không nên hồn. Cơm thì khô như ngói, đổ ít nước đây. Thịt thì tí cháy, không nhắc chắc để cháy luôn. Đàn ông đàn an, đâu mà đành đoảng vụng kinh lên được. Mệt thật, vừa mệt vừa bực mình với lão chồng già. Mấy hôm mệt nằm giờ dậy nhìn kỹ chỗ nào cũng bừa bộn, bẩn thỉu. Hòa gọi giật giọng: ông Vượng, sao ông để cái áo trắng của tôi ngâm lẫn vào quần đen của ông thế? Nó phai ra thì sao? Còn gì là áo trắng nữa? Hòa lẩm bẩm cằn nhằn: ôi trời ạ, bếp núc để bừa bộn cả ra, làm chẳng lau dọn gì, hôi hám quá. Ông Vượng ở trên nhà mở loa nhạc thật to cho át lời Hòa. Ông biết Hòa đang bực lại lắm mồm cằn nhằn, mở loa cho khỏi khó chịu. Không nghe Hòa nói thế, ông cáu lại nổi sung lên. Hòa thì đang có chửa. Con gái và mọi người dặn ông là đàn bà có chửa khó chịu trong người, dẫn đến hay bực bội. Hòa chạy lên nhà chỉ tay vào mặt ông Vượng quát: ông Vượng, tôi nói suốt từ nãy đến giờ ông không nghe thấy à? Sao mở loa to thế, nhức hết cả đầu ra. Ông Vượng thấy mặt Hòa đỏ lựng, mắt long sòng sọc phừng phừng chỉ tay về phía mình, thì từ từ mở loa nhỏ đi. Từ ngày Hòa về làm vợ ông cũng phải nhịn biết bao những tự do cá nhân của ông. Ít tụ tập bạn bè hơn, ít thức khuya dậy sớm hơn. Đã phải cố theo cô ấy để hòa nhập cuộc sống chung của hai người. Thế mà cô ấy cứ hơi tí là dỗi, bắt ông phải xuống nước thí dỗ, đến mệt mỏi. Không cái mồm như loa làng ầm ĩ trong nhà nhức hết cả đầu. Không như vợ trước của ông cam chịu, nhẫn nại, có bao giờ mắng chồng xa xả như vậy đâu. Có hôm con gái gọi cho ông hỏi thăm sức khỏe, tình hình bố và dì. Ông bức xúc quá, cũng chỉ nói: dì Hỏa tính khí thất thường lắm, không được lành tính như mẹ con khi trước. Hay là tại bố già rồi lấy vợ trẻ nên nó vậy không biết. Bố đã nóng tính, dì thì hay cằn nhằn, cái gì không vừa ý là cằn nhằn. Quá hơn nữa, lại còn la to lên cho cả xóm nghe thấy mới hả? Ông không dám nói là chửi bố, sợ con gái nghĩ sai. Ông nhỡ có lời không phải với Hòa, lại mang tiếng là bố xui con. Nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, hai con gái không đi chơi hay đi du lịch đâu, cùng chồng và con kéo về thăm bố và dì, chúc mừng bố dì sắp tới sẽ có thêm thành viên mới cho gia đình.
Các cô mua đủ các loại quả cáp cho bố và dì tầm bổ. Con gái có khác, chu đáo lắm. Chỗ này là quà của bố, thuốc bổ các loại, dùng vào lấy sức chăm dì và em bé. Chỗ này là của dì, thuốc cho dì, sữa bà bầu. Dì cố giữ sức khỏe để sinh mẹ tròn con vuông. Áo váy bầu cho dì, quần áo cho em bé. Hòa thấy nhiều váy bầu, quần áo chuẩn bị cho em bé sớm vậy thì kêu lên: Ôi, họ kiêng mua quần áo cho em bé sớm đấy, phải 4 tháng trở ra cơ. Dì mới có hơn 2 tháng, mà cả quần áo bầu cũng vậy. Phải tầm đấy mua cho nó chắc, giờ cứ mặc quần áo rộng đã. Hai cô con gái cười: Dì ơi, chúng cháu có kiêng gì đâu mà các cháu cứ to khỏe lớn vồ vồ kia thôi. Các cô hỉ hụi nấu nướng, thu dọn cho dì. Dì ốm nghén thì cứ nghỉ ngơi, đừng đi chợ bán hàng nữa dì ạ. Bao giờ ngoài nghén thì dì đi cho đỡ buồn cũng được. Hòa cười: À thì dì cũng nghỉ suốt ấy mà. Các cô về còn được hàng xóm bên cạnh kéo vào nói chuyện to nhỏ. Dì các cô đành hanh lắm, toàn nghe thấy tiếng chửi bố các cô sơi sơi, chẳng hiểu là chuyện gì. Có hôm còn bắt ghế ngồi vắt chân trước cửa chửi ông ấy. Ông ấy không chịu nổi phải sang nhà hàng xóm chơi đấy. Hai cô chột dạ cười nói đỡ: Vâng, cháu cũng nghe thấy bố cháu kể. Dì cháu đang có mang với trong người bức bối khó chịu mới sinh ra như vậy thôi. Tuy trả lời các bác hàng xóm vậy, nhưng trong lòng hai cô cũng rất thương xót bố mình. Lúc dì ngồi nghỉ ở bàn nước, một cô hỏi: Cháu nghe mọi người nói dì bắt nạt bố cháu lắm đúng không à? Chắc lại bố các cô chứ ai vào đây nữa. À không, bố cháu chỉ nói qua điện thoại. Chắc dì đang có bầu nên sinh ra như vậy thôi. Còn xung quanh họ bảo dì hay to tiếng với bố. Hòa xa sầm mặt. Cô hỏi bố các cô xem, toàn những chuyện bực mình, không chịu được tôi mới nói. Các cô thấy vậy muốn xoa dịu cười hề hề. Bố cháu vốn đảnh đoảng mà. Thôi hai ông bà ở nhà bảo nhau mà làm mà ăn, thiếu gì cứ ới tụi con. Về ở với ông Vượng, ngoài việc xin ông đầu tư chỗ vốn bán hàng quần áo, Hòa còn vòi ông mua cho một chiếc xe máy tay ga màu trắng. Lúc đầu ông nói: Anh giờ cũng rảnh, em đi đâu đã có anh làm tài xế rồi, mua làm gì cho chật nhà. Mà em có đi mấy đâu, để tiền còn làm việc khác. Nhưng thấy Hòa mẻ nheo quá, ông lại bỏ ra hơn 40 triệu mua xe chiều theo ý của Hòa. Hòa cười khanh khách: Có thế chứ, có thế mới xứng lên phố lấy chồng chứ. Ông dạy Hòa đi, thỉnh thoảng Hòa lấy xe tự về quê một mình. Hòa thấy việc ông làm cho Hòa là điều hiển nhiên. Tiền cưới họ hàng con cái ông cho nhiều, lấy ra mua cho Hòa cái xe đáng là bao nhiêu. Hòa về đây ở với ông, còn làm ô xin không công cho ông nữa. Ốm nghén ở nhà lâu cũng buồn, Hòa lại bảo ông Vượng chở Hòa đi chơi, ra quầy bán quần áo. Nằm ở nhà thì buồn bực, tẻ nhạt, ra chợ thì buồn cảnh xô bồ ở chợ. Ở đâu cũng làm Hòa khó chịu, muốn to tiếng cãi nhau. Hôm nay thứ bảy cuối tuần, công nhân tan ca về sớm, chợ đông. Đầu giờ có con bé vào mua hàng, xem thử chán rồi lại đổi ý không mua. Hòa đã chửi cho một chặp vì mất công Hòa lấy cho thử. Mất công tán bán, nó lại đi. Khách sau cũng vào sờ lần rồi lại bỏ đi, bực hết cả mình. Chợ thì đông, đầu giờ vẫn chưa mở được hàng, trong khi các quầy quần áo khác khách đông bán ra tơi tới. Cái con bán chè giải khát bên cạnh Hòa lấy 3 gian hàng quay ra hai mặt đường. Giờ này công nhân về đông người vào ngồi ăn chè, để xe máy kín cả lối đi. Đấy, Hòa có mỗi một gian mà nó còn để xe tràn cả sang đây. Con bé bán chả đá năm nay 35 tuổi mà 3 đứa con nheo nhóc để bẩn. Hòa không hiểu sao nó khổ mà đẻ lắm thế, lúc nào cũng bận bịu tất cả như con mẹ già. Lúc mới đến, tí Hòa gọi nó là cô xưng cháu, may gọi là chị. Sau hỏi ra mới biết kém Hòa mấy tuổi, thì đổi lại cách xưng là chị Hòa. Thằng chồng nó ất ơ chẳng làm gì, vậy mà đẻ lắm thế. Hòa nhìn thấy cái xe đạp xe máy để chật lối đi, lại để chồng sang gian nhà Hòa 3 cái. Giờ có bảo chúng nó cũng không nghe đâu, còn mãi bán ăn. Hòa xăm xăm ra chỗ lối đi, dùng hết sức đun đổ chiếc xe ở gần. Xe theo đà đun nghiêng về một bên, đổ loảng xoảng. Bà kia, sao đun đổ xe tôi?
Một cô khách to béo trong hàng trẻ nhảy ra hỏi Hòa. Hòa sưng xỉa. Ai khiến chúng mày để xe chật lối không cho khách đi, lại còn để sang che gian của tao? Tao còn bán cho ai được nữa? Lời qua tiếng lại, hai bên cãi nhau to. Cô khách là loại ghê gớm, xông vào quầy túm tóc Hòa. Hai người vật nhau. Cô em dâu bán bún gian trên thấy to tiếng, chạy sang can, lôi được cô khách to béo sang gian mình ngồi nghỉ. Cô to béo ngồi còn hậm hực. Cái con này nó đảnh hanh hay bắt nạt khách, em phải trị cho nó chừa. Cô em dâu bán bún là em dâu chồng, nhưng cô cũng tròn trèm 60, hơn Hòa những 20 tuổi. Cô can. Thôi em nể chị, chấp với nó làm gì? Cô lựa lời đón đưa một hồi thì cô kia cũng hạ hỏa đi về. Cô em dâu sang nói với Hòa. Chị cũng khỏe thật đấy, đang bầu bì thế mà ra chợ chửi nhau cũng hăng cơ. Sao lúc chửi có thấy kêu mệt đâu? Hòa cười nhọn nhẹn. Vâng, sao lúc tôi chửi nhau thì thấy nóng người lên, khỏe ra, lại không thấy mệt, thế mới lạ. Em dâu cười nhếch cả miệng. Có chị là một đấy. Hòa đi chợ bán hàng thì bức xúc ở chợ, về đến nhà lại bức xúc với ông Vượng. Đấy, giờ ông ấy lại sinh sự nằm riêng giường. Ông nhường cho Hòa chiếc giường hai vợ chồng vẫn nằm, còn ông sang nằm chiếc giường 1m2. Ông Vượng lấy lý do rất hợp lý để cho Hòa nằm rộng rãi thoải mái dưỡng thai. Bây giờ mới còn vậy, sau này Hòa đẻ chắc ông ấy lấy cây tre treo cơm đưa vào giường cho Hòa ăn. Kiểu các cụ xưa hay kể lại, đàn bà đẻ bẩn dữ như chó đẻ nên phải làm thế. Rồi lúc nào cãi chửi nhau, hăng máu lên Hòa được xả ra ngoài thì không thấy người khó chịu. Bình thường thế này thì khó chịu vô cùng. Ngửi mùi thức ăn thì chỉ buồn nôn, ăn vào thì nôn ra mật xanh mật vàng. May còn húp được tí cháo trắng với sữa chua, không biết còn khó chịu đến bao giờ nữa đây. Từ lúc có thai, hết chuyện nọ chuyện kia đổ xô vào Hòa, làm Hòa buồn bực lắm. Lúc đầu Hòa chẳng nghĩ là mình sẽ có con với ông Vượng, chỉ nghĩ cứ sống với nhau suốt thế cho vui vẻ thôi. Nếu ông mất, Hòa sẽ được hưởng quyền lợi của ông. Vậy mà giờ ông vẫn chưa chịu cùng mình đi đăng ký. Còn nếu ông ốm đau thì Hòa cũng tìm đường mà rút sớm. Giờ tự nhiên có thai, ông còn vui. Con gái ông cũng không phản đối, còn mừng cho bố. Bây giờ chỉ mỗi mình Hòa là phải chịu đây. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của truyện ngắn Hồng Nhan Bạc Mệnh của tác giả Oanh Nguyễn. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần 2 của bộ truyện này. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.